Anh Nguyễn Xuân Hải, ngụ tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, tìm mua dầu gội cho gia đình. Tiêu chí lựa chọn của anh là những sản phẩm bình dân của các hãng có uy tín. Có những cái sản phẩm rất là quen thuộc, Pantene hay là Onsorter hay là thì những cái sản phẩm ấy tớ nghĩ là nó có cái chất lượng tương đối đảm bảo. Sản phẩm vừa nêu trên thì có hoạt chất metro thì đấy rất là có hại cho sức khỏe. Thì cái việc này ông có biết được không ạ? Không, hôm nay tớ mới nghe cái thông tin đấy. Mình nghĩ rằng các cái dòng sản phẩm đấy đều là dòng sản phẩm nổi tiếng, có thương hiệu từ ngày xưa. Mình không hề biết những thông tin về sản phẩm này sẽ bị thu hồi. Đa số người dân đều ngạc nhiên trước thông tin này vì họ tin tưởng tuyệt đối vào những sản phẩm có tên tuổi và vẫn đang được bán rất nhiều trên thị trường. Tuy nhiên, theo công văn số 6577 của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế ban hành ngày 13 tháng 4 năm 2015, tức là cách đây 1 năm, thì các chất bảo quản methylisothiazolidine và hỗn hợp methichlorothiazolidine với methylisothiazolidine tỷ lệ 3:1 chỉ được sử dụng trong các sản phẩm rửa sạch. Hỗn hợp MCT cộng MIT theo tỷ lệ 3:1 và có thêm MIT thì không được sử dụng trong sản phẩm mỹ phẩm. Do vậy, khi kiểm tra tất cả các mặt hàng dầu gội của các hãng, những sản phẩm mỹ phẩm có chứa chất cấm mà phóng viên ghi nhận được mang nhãn hiệu Pantene, Sunsilk, Clear, Hazeline, Rejoice, Dubrich, Enchanter được sản xuất, phân phối trong nước đều nằm trong danh mục bị thu hồi. Tuy nhiên, nhiều hộ kinh doanh cũng không biết thông tin này. Những cái bên như Unilever với cả X-Men các thứ thì bên chúng tôi chưa nhận được cái giấy nào là thu hồi cái sản phẩm nào mà không cho phép bán trên thị trường, nên là bọn tôi chưa thu. Còn tất cả những cái sản phẩm đấy là bên tôi là nhận được là đều được tiêu thụ trên thị trường thì bọn tôi mới nhập để bán. Hiện nay theo khảo sát của phóng viên truyền hình Thông tấn, các mặt hàng dầu gội này vẫn được bán tại các siêu thị lớn và các cửa hàng mỹ phẩm. Câu hỏi mà dư luận đặt ra, liệu đây có phải là dấu hiệu chây ỳ của các hãng phân phối lớn nhằm trục lợi? Thưa quý vị, đã hơn 1 năm kể từ khi công văn này có hiệu lực, từ phía Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn gửi chính thức đến các hãng và những công ty trực tiếp sản xuất những sản phẩm này. Tuy nhiên, từ chính phía các công ty lại không có những động thái phản hồi đến các doanh nghiệp cũng như người dân. Thế nên thông tin về việc những sản phẩm này đang bị cấm và lưu hành trên thị trường, người dân và các doanh nghiệp đang kinh doanh thậm chí không hề hay biết. Mặt khác, những sản phẩm này lại chiếm thị phần rất lớn tại Việt Nam, do vậy người dân rất cần một hướng giải quyết thỏa đáng từ phía các nhà sản xuất để họ có một sản phẩm khác thay thế vừa phù hợp túi tiền, vừa có sự tin tưởng.